Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Hôm nay là một ngày cuối tuần thì Tân cũng dành đến cho các bạn một câu chuyện ma. Thì câu chuyện ma này á là nó tiếp theo cái câu chuyện cái phòng thu mà hôm bữa Tân có kể cho mấy bạn á. Thì cũng nhiều bạn kêu Tân kể tiếp. Thì các bạn cũng biết rồi, sau khi cái chuyện mà âm thanh trong phòng thu nó xảy ra thì lúc đó cái người anh của Tân đi Mỹ và sau đó ổng trở về lại nơi đó. Thì lúc này là mọi người có vây quần ở nhà của ổng thì mọi người có hỏi, và sự thật ra sau này mình mới khi mình nghiệm lại mới thấy hình như là hầu như hàng đêm ổng không hề muốn về căn nhà đó ngủ với bạn. Ổng có đi ra ngoài chỗ sinh tố ở trên đường đó là đường An Dương Vương. Các bạn ai biết đường An Dương Vương biết ngày xưa là tối có mấy cái nơi bán sinh tố á, thì là ổng hay ra đó ổng ngồi và ổng cùng với mọi người uống sinh tố, ổng không có dám về nhà của ổng. Thì có một lần thì mình mới đi ăn hủ tiếu ở đầu đường cái nhà đó, thì mình cũng có làm quen với mọi người ở đó, mình có hỏi thì là mình được biết cái căn nhà này á là được xây từ trước năm 1975, nhưng mà nó được tu sửa lại sau này khi mà gia đình của ông anh của mình về đó. Thì khi mà về đó, cái căn nhà này từ trước năm 75 á, nó có xảy ra một vấn đề, đó là một số người trong cái hẻm đó luôn đều bị chết. Thì nói chung bạn hiểu là chiến tranh á, thì có người chết thế này chết thế kia, nhưng mà này là người trong một gia đình là mất. Câu chuyện nó không có dừng ở đó. Thì ông anh của mình á, có một lần là ổng đi mua một cái bức tranh. Cái bức tranh đó thì mình nghĩ là các bạn nào thích vẽ tranh cũng như là đã từng thấy rồi chứ không phải là chưa thấy. Các bạn đi ra những cái đường ở ngoài quận 5 á, hay những khu vẽ tranh, các bạn hay thấy hình một cái cô gái mà hay cầm cái bình này nè, bận đồ rất là sexy theo cái kiểu Hy Lạp cổ á. Thì ông anh mình có mua bức tranh đó về và treo ở trong phòng thu. Và ổng cứ thấy bức tranh đó trong phòng thu, thì các bạn biết phòng thu là cái phòng mà nó bít mút nó bít hết, không có một cái miếng gió nào ngoài máy lạnh, mà bức tranh nó cứ bay lên vậy đó. Thì sau này người ta mới hiểu ra cái ông mà vẽ tranh á của ông anh mình, ông vẽ tranh á, thì ông anh mình mới gặp ông đó, mới hỏi là tại sao từ khi mà tôi đem cái bức tranh này về thì ở trong phòng thu á luôn luôn có cái âm thanh lạ, và mọi người vào đó không ít thì nhiều, có người này người kia, nhưng họ đều có cảm giác lạnh gáy khi gần bức tranh này. Có nghĩa là trong nhà của ông anh mình có rất nhiều ma, chứ không phải là một hai con ma đâu. Ở trên tầng 2 là cả một cái gia đình ngày xưa trước năm 1975 đã chết ở đó. Ở dưới tầng 1, ở trong phòng thu là ổng để một bức tranh. Bức tranh đó ổng lấy từ một người bạn về. Thì khi mà hỏi ra thì bức tranh này không phải do ông bạn vẽ, mà là ông bạn lại lấy từ một căn nhà khác. Thì lúc này đây là câu chuyện mình mới vào sâu hơn cho các bạn. Vì cái gia đình ma ở trên thì mình không nói, nhưng cái câu chuyện về bức tranh quỷ trong cái căn phòng thu này là cái mình muốn kể. Đó là cái sự tích của bức tranh khá ghê rợn. Cái bức tranh này được lấy ở một căn nhà ở quận 5. Cái căn nhà này trước đây á, chỉ có hai mẹ con sống thôi. Mình và ông anh mình phải rất cực khổ thì mới tìm được cái câu chuyện này. Thì chỉ có ông anh mình và mình biết thôi. Tại vì tìm hiểu về bức tranh thì cái ở quận 5 á, hai mẹ con này sống trong một cái nhà. Thì người con gái bị tâm thần, nhưng mà người con gái này bị tâm thần, nhưng mà người mẹ vì thương con cho nên đảm bảo với chính quyền á, là sẽ giữ con mình được bình yên, chứ không muốn đưa con mình vào trại tâm thần như bao nhiêu người gia đình khác. Vì vô trong đó sợ con mình không được đối đãi tốt, ăn uống không đầy đủ, cho nên là bà để nó ở nhà. Cho đến một ngày, thì ngày đó là một ngày rất bình thường. Khi bà về thì bỗng nhiên cái xóm đó vừa thấy bà vô nhà nửa tiếng, thì cái xóm đó nghe tiếng bà thét rất là lớn và bà kêu cứu trong nhà của mình.
Thì lúc này đây mọi người mới tới và thấy một cảnh tượng rất là kinh hoàng. Đó là người con gái bị tâm thần đâm bả. Bạn có tin không? Đâm 20 mấy nhát đến khi bả gục ở trong nhà thì thôi. Nhưng vì cô gái này bị tâm thần mấy bạn, bị tâm thần, cho nên là chính quyền buộc phải cưỡng chế bằng súng. Tại vì mở cửa ra không được, cái cửa là cửa rào, mà khi mà thọt tay vô nó đâm lũng tay mình liền. Và để giải cứu bà này coi như là muộn rồi. Tại vì nó đã đâm 20 mấy nhát thì bà mẹ nó đã chết trong nhà rồi. Cho nên là công an đã phải dùng máy cưa cũng như dùng súng áp chế bên ngoài. Thì mình có nghe phong phanh là bắn một phát vào vai bên trái của cô gái. Thì sau đó khi vào và bắt cô gái này á, khi mà bắt cổ á, về trại tâm thần không được bao lâu thì cổ tự sát. Làm cho mình khá sợ ha. Thì cổ tự sát và sau đó người nhà lại mang về căn nhà đó làm đám tang. Và sau cái đêm đám tang đó, không hiểu lý do tại sao mà cái bức tranh này nó có một cái sức hút ghê rợn đối với những người trong nhà này, và họ mang bức tranh này ra họ bán. Và khi họ bán á, với cái giá rất là rẻ, thì ông bạn của ông anh mình mua lại và sau đó ông tặng cho ông anh của mình với cái ý nghĩ là tặng một bức tranh nghệ thuật thôi, không có gì hết. Nhưng mà từ sau đó khi mang về trong nhà thì mọi người đều cảm thấy rất rợn. Nó có một cái cảm giác rợn kỳ lắm mấy bạn. Cái căn nhà này nó luôn luôn lạnh, mình chưa bao giờ cảm thấy nó nóng. Mình nhớ mãi căn nhà không hề có máy lạnh, nhưng mà nó lạnh tanh, nó không có một cảm giác nào nóng luôn. Dù cho mùa hè, mùa gì hay là thời tiết bên ngoài 41 độ, bạn chỉ cần dựng xe vô, bạn bước vô căn nhà này, bạn sẽ thấy một cảm giác thay đổi lạnh ngắt. Cái âm thanh của cái tiếng trống, cái trống mà cái cống á, cái đường thoát nước á, mỗi khi nó rớt cái bong bong là nó vang cỡ đó, nó làm cho mình lạnh ghê gớm lắm. Thì cái đỉnh điểm là một hôm ông bạn mình lại mời một ông anh qua nhà chơi, và ông này đã cà rỡn mấy bạn. Ông cà rỡn và ông không tin cái câu chuyện mình kể. Ông mới lấy một cái bút ông chấm vào con mắt của bức tranh. Và từ giây phút đó trở đi, ông đó ông sống trong chuyện kinh hoàng luôn. Ông đi về và ông nói ông rất rõ là ông thấy một người máu me đứng trước mặt của ông, đang cầm một con dao. Mà mình nói bạn dễ hiểu ha, để phân biệt giữa ma và quỷ. Ma khi mất đi thành ma, còn quỷ á là khi còn sinh thời á, họ là một người rất là tàn ác, hoặc là họ chơi bùa chơi ngải, hoặc là họ chết trong sự tức tưởi thì họ mới thành quỷ. Thì cái cô gái này mình nghĩ cổ là quỷ rồi chứ không phải là ma. Nhưng mà cái ông này ông cà rỡn, ông cắm vô con mắt. Và sau lần đó cũng chính là lần mà ông anh nhạc sĩ của mình đã mời một tốp thầy người Hoa về. Mình xin đính chính là thầy người Hoa, nói bạn rõ thầy người Hoa có nghĩa là thầy Pháp người Hoa chứ không phải người Việt, không phải là thầy chủ trì. Thì họ bận những bộ đồ màu đen, họ về, họ viết bùa lên những cái tấm lá phong và viết bằng máu chó. Sau đó họ để lên lá bùa. Mình nói là sự thật ha, lúc đó hơn ai hết á, lại trong đó có một cái tiếng rên rất là ghê rợn. Cái tiếng rên nó cảm giác giống như là bạn bị đau do bị bệnh hay bị gì á. Mình nhắc là mình sợ quá, tại mình sống trong cái căn nhà đó. Cái tiếng rên rất là ghê, mà là ông anh mình là chết chân luôn. Ông anh mình là chỉ có nhìn mình chết chân thôi. Mà lúc đó là ông anh mình hơn mình đến 10 mấy tuổi lần, chứ không phải là đơn giản. Ông đã trải qua rất nhiều việc trong cuộc sống ông rồi, và đây lần đầu tiên ông thấy trong nhà ông có chuyện đó. Có nghĩa ông đã sống chung với một gia đình ma rồi, mà ông không ngờ con quỷ nó ghê đến như vậy. Ông chỉ nghĩ là một bức tranh bình thường rồi ông sống thôi. Và thời điểm đó ông còn nói hàng đêm ông cảm thấy có một người rờ vào bàn tay của ông khi mà ông đang làm nhạc. Rờ đến đâu da gà nổi đến đó. Trời, giống như mình giờ nè, lông vẫn đứng hết. Rờ đến đâu da gà nổi đến đó. Mà mấy ông thầy Pháp này mình cũng không hiểu ông đang làm cái gì. Nhưng mà mình chỉ biết một điều thôi,
ngày hôm đó có những hiện tượng như vậy xảy ra. Thứ nhất là ở trong cái đường cống có rất nhiều rít bò lên. Thứ hai là gián. Và thứ ba, không hiểu tại sao á, trên sân thượng nghe tiếng cốc. Và sau khi làm cái phép đó xong thì ngày hôm sau vào lúc 12 giờ trưa thì cái hành lang của lầu 1 á, nó có vết đi, có một cái vết chân, nhưng mà nó kéo dài từ đầu hành lang cho đến cái toilet, là một cái vết sình xám. Thì khi hỏi thầy thì cái người thầy người Hoa nói là nó trở về nữa đó, có nghĩa là hôm qua đã đuổi đi rồi mà nó trở về nữa. Thì khi nó về á, khi mà nó mất nó từ cái hồn mà từ dưới mộ lên mà sình bùng á, kéo trên cái dãy hành lang các bạn. Kể ớn quá. Lại làm phép một lần nữa, lúc này là có bánh bao nè, thịt nè, rồi tùm lum tùm la, làm phép các kiểu. Và hình như là một tuần sau á, căn nhà này mới ổn. Ổn là do người anh này nói thôi, chứ còn thực sự sau cái lần đó mình cũng không dám ở lại căn nhà đó nữa. Và bắt đầu mình có những chuyến phiêu lưu riêng cuộc đời của mình. Mình đi qua nhà người này người kia mình ở, và mình lập nghiệp. Đến bây giờ mình có một căn nhà riêng của mình rồi. Thì mình nhớ lại những câu chuyện đó mình kể các bạn. Thật sự mình không biết căn nhà đó đã được giải trừ hay chưa, và mình cũng không gặp lại người anh này. Và kể từ sau lần đó, mình nói thật sự mấy bạn, đây là một điều có thiệt. Sự nghiệp của ông anh mình đi xuống dốc một cách rất là thê thảm, phải gọi là xuống dốc luôn. Mà mình không tiện tiết lộ tên tuổi thôi, còn thật sự thời điểm cách đây mười mấy năm, tên tuổi của ổng là ngất ngưỡng, một người rất nổi tiếng. Nhưng mà xuống dốc đến bây giờ, thậm chí nói ra mọi người biết á, nhưng mà không còn tham gia bất cứ hoạt động showbiz nào nữa. Mình mong rằng á, là câu chuyện này á cũng giúp cho các bạn thêm một phần nữa là đừng bao giờ nhận quà, mua quà hay mua bất cứ gì là không rõ nguồn gốc. Tại vì đằng sau nó có những câu chuyện rất là ghê rợn. Và đặc biệt là cái cô gái mà đâm 20 mấy nhát đó, nếu các bạn có dịp mà bạn không tin đó, nếu mà có một cơ hội nào đó mà Tân có thể, mà Tân nghĩ chắc không nên, thôi Tân cũng không dám. Lúc đó là Tân với ông anh Tân có thấy được tấm hình của cô gái đó tại cái người mà dân phòng, cái người mà công an dân phòng đã cho mình coi hình đó, cũng như hàng xóm xung quanh nó miêu tả cái gương mặt nó y chang Tú Chanh luôn bạn, y chang, không khác cái gì hết đó. Thì bức tranh đó hiện tại đã được cái người thầy Pháp người Hoa đó mang về rồi, và sau đó là người đó có bỏ cái lá bùa đó xuống, tất cả các bùa họ viết xuống là họ bỏ trong cái bình, sau đó họ đóng lại và họ mang về. Đó là những gì mà Tân thấy và Tân kể các bạn nghe. Nhớ nha, đừng mang bất cứ gì lạ về nhà của mình, vì thật sự những điều đó rất là nguy hiểm cho bạn. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ Tân trong thời gian vừa qua. Hẹn các bạn trong câu chuyện kế tiếp. Thì Tân sẽ cố gắng hứa với các bạn là tìm hiểu câu chuyện quỷ ở xóm Tân có ghê rợn hay không để kể các bạn ha. Các bạn nhớ đăng ký cho Tân nha, đăng ký thật là nhiều, like, share, để khi các bạn mình có lên tập mới thì các bạn có thể thấy được, nhờ YouTube báo lại các bạn biết để coi và ủng hộ cho Tân. Và bây giờ bye bye.